nghe thấy được, còn trên 40 kHz không nghe thấy được. Trên 40 kHz tai của người ta không nghe thấy được. Nhưng trên 40 kHz loài vật nghe thấy được một cái âm thanh. Khi chúng nghe thấy được cái thứ âm thanh thì chúng sẽ sợ hãi tùy theo từng mức của mỗi loài khác nhau. Và mình sẽ làm ở đây tần số âm thanh 46 kHz.